Từ nguồn vốn ngân sách tỉnh 35,9 tỷ đồng, huyện Chợ Gạo thi công công trình kè kênh ngang và cặp công viên huyện Chợ Gạo. Công trình do Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Gạo làm chủ đầu tư, đang hoàn chỉnh phần thảm nhựa mặt đường đưa vào sử dụng. Kè kênh ngang có chiều dài tuyến 431m, cao trình đỉnh kè dương 2,5. Kè cặp công viên huyện Chợ Gạo có chiều dài 107m, cao trình đỉnh kè dương 2,2. Công trình nhằm chống sạt lở bờ kênh ngang và bờ kênh Chợ Gạo, đoạn cặp công viên huyện, góp phần ổn định nền đường, kết hợp chỉnh trang đô thị trong khu vực nội ô thị trấn, phù hợp với quy hoạch kiến trúc cảnh quan đô thị. Nhằm xây dựng đô thị văn minh hiện đại, cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp, cải thiện và nâng cao đời sống nhân dân.